Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta lại sang bài học tiếp theo. Bài học này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tách địa chỉ. Đấy. Bây giờ chúng ta có một cái file với địa chỉ rất là nhiều như thế này. Đấy. Thôn, xóm này, xã, huyện, tỉnh. Đó. Bây giờ yêu cầu của chúng ta là cần phải tách ra thôn riêng, xã riêng, huyện và tỉnh riêng. Đó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn hai cái thủ thuật vô cùng hay và nó được dùng trong thực tế rất là nhiều nhưng mà lại rất ít người biết. Đấy, thì các bạn xem và các bạn có thể là tải cái file này và các bạn hãy thực hành lại theo cái hướng dẫn của mình. Rồi bây giờ nhá, ví dụ mình cần tách thôn xóm từ cái địa chỉ này. Đấy, các bạn thấy là tách thôn xóm từ địa chỉ này thì chúng ta làm như thế nào? Đấy, mình hướng dẫn các bạn làm rất là đơn giản như sau. Đầu tiên chúng ta ví dụ chúng ta xác định thôn xóm của chúng ta là chữ là khu 3 đúng không ạ? Đấy, khu 3 này, này thị cầu này, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh chẳng hạn, với trường hợp với người này. Thì đầu tiên ấy, là chúng ta sẽ gõ chữ khu 3 ở đây. Đấy, chúng ta gõ chữ khu 3. Đó. Các bạn gõ chữ khu 3 nhé. Sau đó các bạn sẽ nhấn phím Ctrl E. Đấy, Ctrl và phím E nhá, mình nhấn Ctrl này, phím E này. Đó, các bạn thấy chưa? Là nó sẽ tách ra cho các bạn ngay lập tức là tương tự cho những người khác. Nó tuân theo cái quy tắc là nó sẽ lấy cái giá trị này, tức là cái chữ ấy, mà ở trước cái dấu gạch này này các bạn nhé. Đấy, thường là cái địa chỉ của chúng ta là thường là phân cách dấu gạch hoặc là dấu phẩy đúng không ạ? Đó. Thì khi mà nếu mà địa chỉ của các bạn phân cách bởi dấu phẩy, các bạn cũng làm tương tự như vậy. Đấy, các bạn xem người thứ hai này, đúng không? Người thứ ba này, đó, người thứ tư này và tương tự như thế luôn, đúng không ạ? Đó, thôn, xóm, xã, huyện, tỉnh. Rồi tiếp theo đến xã thì sao? Xã ví dụ bây giờ mình sẽ gõ ở tại cái cột xã này là thị cầu đi. Đấy, thị cầu. Đấy. Thì khi chúng ta nhập liệu thì chắc chắn nó tuân theo một cái quy tắc nhất định đúng không ạ? Nó phải có 4 cái thông tin, như ví dụ như người này, đây là Phượng Mao Quế Võ Bắc Ninh, đây là người lại thiếu một thông tin đúng không ạ? Thì chúng ta cần phải thêm một cái thông tin, ví dụ như là thôn gọi là thôn Mao Dọc đi. Đấy, Mao Dọc nhá. Đấy, gạch ngang Phượng Mao Quế Võ Bắc Ninh. Đó. Thì mình sẽ chạy lại cái cột đầu tiên các bạn nhé. Mình sẽ làm lại cái cột đầu tiên. Đó, mình sẽ gõ khu 3 này. Khu 3. Đó, xong bắt đầu mình nhấn Ctrl E. Đó, các bạn thấy chưa? Đó, thì nó sẽ tách ra cho các bạn. Đó, rất là nhiều luôn. Đây là mình trích lọc ra một cái data ở trong thực tế. Nó rất là nhiều luôn. Đấy, 813 người các bạn nhé. Đó. Rồi, bây giờ xã tương tự như vậy, mình sẽ gõ là thị cầu ở đây. Đấy, nếu bạn nào biết cái công dụng như thế này, các bạn làm rất là đơn giản đúng không? Các bạn chọn thị cầu và các bạn nhấn Ctrl E. Đó, thì nó sẽ tách ra xã, phường cho các bạn, đúng không? Đó, rất là nhanh chóng. Đó. Rồi tiếp huyện tương tự như vậy. Đấy, mình sẽ làm nhanh. Thành phố Bắc Ninh đúng không ạ? Đấy, thành phố Bắc Ninh. Sau đó chúng ta nhấn Ctrl E. Đó, rất đơn giản. Tỉnh đúng không ạ? Tỉnh Bắc Ninh. Tỉnh Bắc Ninh. Đó, chúng ta nhấn Ctrl E. Đó, thấy chưa? Các bạn thấy nhanh không? Đấy, rất là nhanh và rất là hay luôn, đúng không ạ? Đấy, và có tính áp dụng thực tế. Những cái video của mình chia sẻ là nó mang tính chất ứng dụng thực tế, nó không có hoa mỹ các bạn nhé. Đó. Rồi bây giờ nhé, giả sử mình dạy các bạn một cái thủ thuật nữa là bây giờ giả sử mình muốn lọc ra tất cả những cái người nào đó ở Bắc Ninh, đúng không? Và sao chép nó sang một cái nơi khác. Đấy, chúng ta lọc ra và sao chép sang một cái nơi khác. Bây giờ yêu cầu của chúng ta là lọc những người ở Bắc Ninh và chúng ta sao chép những cái người đó sang bên này, đúng không? Chúng ta có rất nhiều cách, nhưng mà cái cách mà mình hướng dẫn các bạn là ít người biết và nó cũng ứng dụng trong thực tế rất là nhiều. Bây giờ mình muốn đầu tiên á, mình sẽ phải lọc những cái người ở Bắc Ninh ra trước, đúng không ạ? Đấy, mình lọc người ở Bắc Ninh này.
Mình gõ chữ Bắc Linh ở đây. Đó, thì nó sẽ lọc ra toàn bộ những cái người ở Bắc Linh. Đấy, và yêu cầu của chúng ta là bây giờ mình cần phải là sao chép nó sang cái cột bên này, đúng không? Nhưng mà có một cái vấn đề là bây giờ cái cột nó đang lọc này, các bạn thấy này, các bạn chú ý nhé. Cái cột này đang lọc này này. Đấy, cột này đang lọc. Nếu giả sử bây giờ mình copy như thế này. Đấy, mình copy bình thường như thế này, đúng không? Mình để sang bên này và mình dán sang bên này, đúng không? Các bạn xem điều gì nó xảy ra nhé. Đấy, bây giờ mình mở nọc ra này. Đấy, các bạn thấy chưa? Nó lại sao chép tất cả luôn. Không chỉ những người ở Bắc Ninh mà là những cái người ở chỗ khác thì nó lại nhảy không đúng, đúng không ạ? Đây các bạn thấy nhá. Cái người ở thị cầu Bắc Ninh này, mình tô màu vàng này. Đấy. Đây này, đây là người đầu tiên, đúng không? Các bạn xem nhá, người đầu tiên này. Đấy. Cái người thứ ba thì nó lại nhảy sang cái dòng số 2, các bạn thấy không? Đấy, người số 3 bên này nó lại nhảy sang dòng số 2. Đấy, xong tiếp theo là đến là người số 3. Đấy, tức là nó chỉ lấy những người Bắc Ninh nhưng mà nó lại dán vào lần lượt cho chúng ta, đúng không? Các bạn thấy không? Đấy, Bắc Ninh nhá, rồi đấy. Tức là nó không còn đúng nữa. Tức là nếu mà giả sử cái người này, thông tin này thì nó đúng, may mắn nó đúng. Nhưng mà cái người này thì sang đây thì nó lại không đúng nữa. Người này là địa chỉ khác mà. Khi chúng ta đăng lọc như vậy mà chúng ta dán sang như thế thì nó sẽ không đúng, đúng không ạ? Đấy, vậy thì chúng ta khi mà chúng ta lọc sau đó chúng ta copy ấy, nhưng mà chúng ta làm như thế nào để sang bên này ấy, cái người này nó vẫn phải là dòng này và người này nó vẫn phải là cái dòng này, và tương tự cho những người khác. Nó không được đảo lộn cái vị trí dòng đi, bởi vì nếu mà đảo lộn như vậy thì nó thành ra là dâu ông nọ cắm cằm bà kia thì nó sẽ bị sai, đúng không ạ? Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là làm thế nào mà để chúng ta có thể là copy người nào của người đấy, người nào nó đi đúng với cái dòng của người đấy thì chúng ta làm như thế nào. Đó, mình sẽ hướng dẫn các bạn làm như sau nhé. Đầu tiên mình cũng sẽ lọc những người ở Bắc Ninh ra trước, và những người ở tỉnh khác cũng tương tự như thế luôn. Đó, mình lọc những người ở Bắc Ninh này. Sau đó mình sẽ bôi đen toàn bộ. Đấy, mình bôi đen toàn bộ. Đấy, bôi đen toàn bộ cái cột đó các bạn nhé. Sau đó mình nhấn phím Ctrl trên bàn phím. Các bạn nhấn phím Ctrl trên bàn phím và các bạn lại quét chọn tiếp cái cột mà các bạn muốn sao chép sang. Đấy, mình muốn sao chép sang cái cột này thì mình nhấn Ctrl và mình quét nó. Sau đó các bạn sẽ nhấn phím Ctrl và R. Nhấn Ctrl R. Đó. Thì lập tức là nó sao chép sang cho các bạn. Đó, nó sao chép sang cho các bạn. Và bây giờ mình nhả bộ lọc ra các bạn xem nhé. Mình nhả bộ lọc này. Đó, các bạn thấy chưa? Là nó chỉ sao chép những cái người ở Bắc Ninh sang thôi. Còn những người ở không phải ở Bắc Ninh, tức là những cái dòng mà đang bị ẩn đấy, là nó không có sao chép. Đó, các bạn thấy chưa? Tức là cái cách này là cách sao chép sang dữ liệu sang một cái vùng khác mà trong khi mà nó đang lọc. Đấy, các bạn thấy chưa? Là lọc toàn bộ những người ở Bắc Ninh ra, còn những người ở nơi khác nó không quan tâm. Đó, và cái thứ tự của nó vẫn chính xác như thế. Đấy, các bạn có thể kiểm tra vài thông tin này, các bạn thấy đúng không ạ? Nó rất là hay. Đó, mình là Mr. Cảnh Excel nhé. Nếu bạn nào muốn giỏi Excel các bạn liên hệ mình có dạy Excel cho người đi làm nhé. Còn bạn nào mà không có điều kiện, các bạn có thể là xem trên kênh của mình miễn phí. Và các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình và theo dõi những clip tiếp theo của mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Số điện thoại của mình có để trên này các bạn nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái clip tiếp theo.